Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ. Tớ là Hồng Xiêm, người dẫn kênh. Hôm nay tớ sẽ không chia sẻ một câu chuyện của bản thân, mà chúng ta sẽ cùng tới với câu chuyện của bạn gấu mèo nhé. Bây giờ thì cùng bắt đầu thôi. Năm 2022, sau một pha trải nghiệm cuộc sống trốn công sở, nhân sinh quan của tớ gần như sụp đổ, nên tớ đã quyết định nghỉ việc ở nhà vài tháng suy nghĩ xem tớ muốn gì trong cuộc đời này. Tớ đã nghĩ rất nhiều về ước mơ. Vậy ước mơ là cái gì? Nó quan trọng đến mức tớ phải trăn trở như thế sao? Thế nếu không có ước mơ thì tớ sẽ làm gì bây giờ nhỉ? Hiểu đơn giản thì ước mơ là những điều khiến người ta hạnh phúc khi đạt được nó. Có người ước mơ sở hữu một thứ gì đó, có người lại mơ trở thành ai đó, làm được điều gì đó, hoặc chỉ đơn giản như được sống là chính mình, một cuộc sống bình yên. Ai cũng phải bắt đầu từ đâu đó. Ở đây ai đã từng xem Ultraman mời giơ tay lên ạ. Ôi trời ơi, người thì hóa khổng lồ, siêu khỏe, điều khiển vật chất, ánh sáng mà lại còn biết bay nữa. Ta nói nó keo lì mà nó đỉnh nóc kịch trần luôn. Và đó từng là ước mơ của tớ ấy ạ, trở thành một siêu nhân. Ten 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 ten. Tớ vẫn cứ nung nấu ước mơ ấy mãi, nhưng chẳng biết làm thế nào để thực hiện được. Cho đến một ngày Spider-Man xuất hiện, một vũ trụ mới mở ra trước mắt tớ. Uầy, còn có thể trở thành siêu nhân bằng cách để con gì đó cắn mình. Chân lý là đây chứ đâu. Nghe đồn chuồn chuồn cắn rốn là biết bơi. Uầy, vừa biết bơi, vừa biết bay luôn. Chốt, tớ sẽ trở thành người chuồn chuồn. Ờ, và giờ thì tớ vẫn ngồi đây, không bay được, cũng chẳng biết bơi luôn. Nói để thấy tớ cũng đã phải đi qua rất nhiều những cái từng là ước mơ, thụt hố, lao dốc, lún đốt sống để tới được cái chân ái của cuộc đời. Siêu nhân thì có lẽ là tớ làm không được, nhưng tớ vẽ được và tớ muốn làm hoạt hình. Ước mơ thì có rất nhiều dạng, nhưng chung quy lại thì chúng ta đều hướng đến một cái đích, đó là hạnh phúc. Vậy nếu ước mơ là một cái đích đến, thì điều gì còn lại sau khi cậu đạt được ước mơ? Có lần tớ hỏi ba người bạn của mình về ước mơ, chúng nó đều nói rằng muốn có thật nhiều tiền, mà không làm gì vẫn có tiền thì càng tốt. Thế nhưng mà ở đời này ấy, không làm mà đòi có ăn thì chỉ có mà ăn. Ăn gì ấy nhỉ? Thế nhiều tiền thế để làm gì? Thì làm những thứ mình thích, mua nhà, mua xe, đua idol. Ủa, vậy ước mơ của chúng nó đâu phải là tiền. Khi cậu có thật nhiều tiền thì sẽ giải quyết được tất cả nhu cầu vì ước mơ sở hữu một vật gì đó. Nhưng liệu cậu có còn cảm thấy hạnh phúc khi cậu đã sở hữu tất cả những thứ đó không? Đương nhiên là tôi sẽ hạnh phúc nếu tôi mua được iPhone 16 Pro Max 1 TB. Nhưng cậu biết gì không? Trông cậu bây giờ cũng hào hứng, phấn khởi y như khi cậu cầm trên tay con iPhone 7 Plus 256GB mới bóc siêu ấy. Thế niềm hạnh phúc với con iPhone 7 của cậu đi đâu rồi? Tất cả những ước mơ đều có hạn sử dụng. Đối với tớ thì là như vậy. Thứ duy nhất còn tồn tại sau khi tớ đạt được ước mơ chính là những điều tớ đã trải qua để có được ước mơ ấy. Và tớ nhận ra đó mới thực sự là điều khiến tớ cảm thấy hạnh phúc. Cuối cùng, ước mơ có thực sự quan trọng không? Nó không quá quan trọng như chúng ta nghĩ, nhưng nó là bước đầu tiên để dẫn lối chúng ta đi tìm hạnh phúc. Với tớ, ước mơ như là đèn đường vậy, là cột mốc đặt ra để tớ bước đi trải nghiệm thế giới mà không bị lạc trôi. Càng đi thì tớ sẽ càng nhiều ước mơ. Nó thúc đẩy tớ tiến về phía trước, để cuối cùng sau khi nhìn lại, tớ sẽ là con người hoàn thiện hơn chính tớ của ngày hôm qua. Cậu thì sao? Cậu đã tìm thấy ước mơ của mình chưa? Chung quy lại thì cậu hãy ngồi xuống, ăn miếng bánh, uống ngụm trà và thử suy nghĩ xem cậu đang muốn gì, điều gì thực sự quan trọng với cậu. Thật nhiều tiền, muốn nổi tiếng, muốn tán đổ crush, muốn đi du lịch chỗ nọ, chỗ kia. Sau khi tự hỏi bản thân mình thì hãy chọn lấy một thứ cậu thích nhất và làm nó. Hãy viết ra, và nếu đấy là ước mơ của cậu, cậu đã có kế hoạch gì để thực hiện nó chưa? Ghi lại sẽ giúp cậu có thêm niềm tin để bắt đầu bơi trên đại hải trình của mình. Ít nhất một lần trong cuộc đời cậu đã từng nghe thấy điều này. Ui, mơ mộng viển vông, mày hão huyền vừa thôi. Thực tế đến đi, mày không làm được đâu. Những người đó có thể họ không có ý xấu, nhưng khi nghe về ước mơ của cậu, họ sẽ tưởng tượng cảnh họ là người đang thực hiện những ước mơ đó, và họ không hề thích ý tưởng này chút nào. Vậy nên chả việc gì phải nản lòng. Hãy nhớ lấy điều này, ước mơ của cậu không phải việc của họ, bất kể họ có là ai, gia đình, bạn bè hay bạn đời. Họ có thể có cái nhìn không thiện cảm với ước mơ của cậu, nhưng ở ngoài kia, 8 tỷ người, có lẽ sẽ có những người có ước mơ giống như cậu. Mà kể cả là ước mơ của cậu chẳng giống ai, nó cũng chẳng phải vấn đề. Mà thế thì càng tuyệt càng là vời ấy chứ, tại không có đối thủ ấy. Người duy nhất trên thế giới này cần phải có trách nhiệm với ước mơ của cậu chính là cậu. Khi cảm thấy không có ước mơ hay mục tiêu gì trong cuộc sống, điều đó có thể khiến cậu bối rối hoặc trống rỗng. Tớ cũng đã từng cảm thấy như vậy. Tớ là một đứa mà mỗi thứ biết một ít, đặc biệt là không giỏi bất cứ thứ gì. Và tớ đã sống hơn 20 năm chỉ để làm những thứ mà người khác bảo.
Hồi nhỏ thì bố mẹ bảo gì làm đấy, đến cả chuyện mặc gì hàng ngày mẹ cũng quyết. Lớn lên một chút, được chọn ngành học thì tớ cũng chọn multimedia, tức là mỗi thứ học một tí. Mọi thứ dừng ở mức vừa đủ xài, vậy nên khi chấm dứt việc làm multimedia, tớ đã phải tự quyết định bước tiếp theo của cuộc đời mình. Và đây chính là lúc mọi chuyện bắt đầu. Mình sẽ trở thành một designer hay là mình sẽ trở thành một editor nhỉ? Photographer cũng là một ý hay đấy chứ. Có quá nhiều thứ mà tớ có thể trở thành. Thế nhưng tất cả những việc này tớ đều chỉ biết một chút, không quá giỏi hay xuất sắc trong bất cứ công việc nào. Nếu tớ tiếp tục làm những công việc này, nó vẫn sẽ đem lại nguồn thu nhập ổn định cho tớ. Nhưng mà tớ vừa mới nghỉ vì chán công việc đó cơ mà. Lúc đấy tớ cảm thấy mình mất phương hướng, chới với và không có gì để bám víu vào. Thế cậu có biết tận cùng của bế tắc là gì không? Là đi xem bói đấy. Tarot, tử vi, thần số học, bói chỉ tay, xem tướng số. Không có gì mà tớ chưa từng thử. Việc nghe người khác nói về cuộc đời sắp tới tốt đẹp cũng phần nào khiến cho tớ cảm thấy nhẹ lòng trong thời khắc ấy. Nhưng chỉ lúc ấy thôi. Về đến nhà thì đâu lại vào đấy. Tớ lại chìm trong đống suy nghĩ tiêu cực về bản thân và tự đặt ra hàng nghìn câu hỏi. Tất cả những gì họ nói với tớ là tương lai tốt đẹp sẽ đến, còn làm thế nào để đi đến đấy thì họ không nói. Cuối cùng tớ nghĩ có thể là do tớ chưa đủ trải nghiệm để biết được mình thực sự muốn điều gì. Như là ếch ngồi đáy giếng ấy, cái miệng giếng thì quá bé nhỏ, ở trong cái giếng thì bầu trời cũng nhỏ bé. Tất cả sự lựa chọn của con ếch chỉ gói gọn trong cái miệng giếng ấy mà thôi. Có lẽ tớ cần phải nhìn thấy một bầu trời rộng lớn hơn, thêm cho bản thân những sự lựa chọn khác. Và người ta cần phải tự mình đi khám phá về những thứ bản thân muốn làm, chứ không cần phải đi hỏi thầy bói. Thế nhưng có rất nhiều thứ tớ chưa từng biết và cũng chưa từng nghe tới. Và lỡ như tớ nhận ra tớ rất sợ việc sẽ chọn sai. Tớ sợ điều tớ chọn không phải là điều tốt nhất. Nhưng tớ cũng không thể cứ mãi như thế này. Không thể cứ nằm đây nghĩ ngợi mà không làm gì cả. Tớ đã làm điều này cả mấy tháng trời rồi và chẳng có gì khác biệt vào ngày hôm sau. Thế là tớ quyết định thử làm tất cả những gì mà tớ biết đến. Cuối cùng tớ dừng lại ở ý tưởng trở thành một editor. Nếu cậu đã từng chơi TikTok, cậu sẽ hiểu việc giật giật trong một video nó quan trọng thế nào. Và tạo nên mấy cái giật giật đó chính là công việc của một editor. Nghĩ sao thì làm vậy. Tớ liền đăng ký ngay một khóa học để trở thành một editor chuyên nghiệp. Nhưng rồi cuộc đời bảo là đéo. Lúc đó công ty mà tớ học việc, họ đang tìm kiếm người cho vị trí diễn hoạt. Diễn hoạt là việc tạo chuyển động cho một nhân vật hoạt hình. Để giải thích đơn giản hơn thì nó tương tự như việc múa rối ấy, nhưng công việc lại hoàn toàn được làm ở trên máy tính. Nghe có vẻ cũng tuyệt cả là vời đấy chứ. Và cuộc đời đã đẩy tớ trở thành một diễn hoạt như vậy đó. Mà không hiểu sao càng làm càng cuốn, tớ phát hiện ra công việc này rất là thú vị. Đôi khi tớ vừa diễn vừa khóc được luôn. Không phải vì bị dí deadline đâu, mà là do kịch bản. Có thể cậu cũng đang giống như tớ trước kia, lạc trôi giữa hàng trăm công việc hay ho mà không biết phải chọn lấy cái nào. Thật ra tớ thấy đó là một khoảng thời gian vô cùng giá trị. Cậu đã luôn phải chiến đấu từ khi cậu xuất hiện trên trái đất cho đến tận bây giờ. Và nó là một điểm dừng, một điểm nghỉ ngơi trên con đường đời đầy bộn bề này. Nó cho cậu một quãng thở, một quãng tĩnh lặng để cậu có thể xem xét, chấp nhận và yêu thương chính bản thân mình. Vậy thì hãy cho bản thân được nghỉ ngơi một chút nhé. Học cách chấp nhận quá khứ mà cậu đã trải qua. Chấp nhận bản thân cậu cũng có những giới hạn. Chấp nhận cậu chính là cậu chứ không phải ai khác. Chấp nhận mình cũng là một con người nhỏ bé đang đi tìm mục đích sống. Mình cũng có những sai lầm, những thất bại. Chấp nhận bản thân không hoàn hảo. Sau giai đoạn chấp nhận bản thân, hãy phóng tầm mắt ra xa hơn một chút để ngắm nhìn những điều xung quanh cậu. Những điều mà trước giờ cậu không hề để tâm đến, như nấu ăn, vẽ tranh, đi dạo, tập thể dục, ngủ sớm hay dậy sớm chỉ để thưởng thức một ly cà phê, ăn một bát phở. Thực tế thì những điều tưởng chừng nhỏ nhặt ấy cũng đẹp đẽ không kém gì những ước mơ to lớn vĩ đại. Có khi chỉ cần sống chậm lại, tận hưởng hiện tại, tự nhiên cậu sẽ nhận ra điều cậu muốn. Ước mơ chỉ đơn giản bắt đầu từ những thứ cậu thích, dù nhỏ nhặt. Cậu mơ về nó, cậu quyết tâm đạt được nó. Đôi khi cậu có được ước mơ, đôi khi cậu nhận được một bài học. Nhưng chẳng hề gì. Ước mơ không phải thứ gì to tát. Nó chỉ là ngọn gió đẩy cậu đi. Dù lớn, dù nhỏ, nó giúp tớ và cả cậu tìm thấy chính mình. Nếu cậu vẫn đang ở đây, cảm ơn cậu đã lắng nghe những trải nghiệm này nhé. Hãy để lại comment chia sẻ câu chuyện và góc nhìn của cậu. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.